Receptor H1 và receptor H2 đóng vai trò khác nhau trong cơ thể. H1 liên quan đến dị ứng, trong khi H2 chịu trách nhiệm tiết axit dạ dày. Sự phân biệt này rất quan trọng khi lựa chọn thuốc điều trị. Thuốc kháng histamine được chia thành hai thế hệ. Thế hệ đầu tiên có tác dụng an thần, có thể gây buồn ngủ, trong khi thế hệ thứ hai ít ảnh hưởng đến hệ thần kinh trung ương hơn. Sự phân loại này giúp tối ưu hóa việc điều trị. Việc phân loại thuốc kháng histamine mang lại lợi ích cho bệnh nhân, giúp lựa chọn loại thuốc phù hợp với từng tình huống và đối tượng người bệnh khác nhau. Điều này rất quan trọng để nâng cao hiệu quả điều trị. Testosterone, hormone chính ở nam giới, được tiết ra từ tinh hoàng trong giai đoạn dậy thì. Nó góp phần vào sự phát triển cơ bắp và chiều cao. Hormone này bắt đầu tác động từ tuổi vị thành niên. Estrogen, hormone chính ở nữ giới, được tiết ra từ buồng trứng, đóng vai trò quan trọng trong sự phát triển ngực và tích mỡ ở mông. Ngoài ra, hormone này cũng tạo ra các đặc điểm giới tính nữ. Thụ thể hormone hoạt động như ổ khóa, chỉ cho phép hormone phù hợp gắn vào. Điều này cho thấy tính chọn lọc cao trong tác động của hormone lên các tế bào, nhấn mạnh sự chính xác trong các phản ứng sinh học. Các loại thuốc đối kháng hormone được sử dụng trong điều trị ung thư sinh dục nữ, nhằm ngăn chặn estrogen kích thích tế bào ung thư tăng sinh. Đây là một yếu tố rất quan trọng trong việc điều trị hiệu quả căn bệnh này. Thời gian bán hủy T1, 2 của thuốc cho thấy tốc độ thải trừ. T1, 2 dài biểu hiện thuốc thải trừ chậm, trong khi T1, 2 ngắn cho thấy thuốc thải trừ nhanh. Đây là yếu tố quan trọng trong quản lý liều lượng thuốc. Thời gian thải trừ thuốc có thể xác định bằng cách lấy 5 lần T1, 2 để biết khi nào thuốc sẽ hoàn toàn thải ra khỏi cơ thể. Điều này rất hữu ích trong việc điều trị và theo dõi bệnh nhân. Một số loại thuốc không ghi rõ dược động học do không được hấp thu vào máu, dẫn đến việc không cần phân bố hay chuyển hóa. Điều này cần được hiểu rõ trong quá trình sử dụng thuốc để đạt hiệu quả tối ưu. Khi một người có trọng lượng 50 kg sử dụng thuốc, thể tích phân bố dao động từ 4.000 đến 6.000 lít. Điều này cho thấy thuốc có khả năng tác động rộng rãi. Việc hiểu rõ điều này giúp tránh các tác dụng phụ không mong muốn. Thầy giải thích rằng thể tích phân bố lớn cho thấy thuốc sẽ phân bố rộng khắp cơ thể, từ đó ảnh hưởng đến thời gian thải trừ của thuốc. Sự phân bố này cần được ghi nhớ khi sử dụng thuốc, đảm bảo hiệu quả điều trị. Thầy cũng nhấn mạnh rằng thuốc phân bố rộng sẽ thải trừ chậm hơn, do đó cần chú ý đến liều lượng và thời gian sử dụng thuốc. Điều này là rất quan trọng trong việc điều trị và theo dõi bệnh nhân. Triệu chứng hen chủ yếu bao gồm co thắt cơ trơn và phản ứng dị ứng. Hai triệu chứng này là nguyên nhân chính gây khó thở ở bệnh nhân hen, ảnh hưởng lớn đến chất lượng cuộc sống. Thuốc giãn phế quản như cường beta-2 giúp bệnh nhân dễ thở hơn. Tuy nhiên, nếu không có thuốc chống viêm, hiệu quả điều trị sẽ không đạt yêu cầu, cần phải kết hợp nhiều loại thuốc. Điều trị hen ngày nay không chỉ tập trung vào việc cắt cơn hen, mà còn phải kiểm soát và phòng ngừa cơn hen để giảm thiểu nguy cơ tái phát. Việc này rất cần thiết để nâng cao chất lượng cuộc sống cho bệnh nhân. Ví dụ như thuốc Pumico chứa dược chất có tích quýt giúp phòng ngừa cơn hen. Pumico được sử dụng qua đường hô hấp và có tác dụng chống viêm tại chỗ, góp phần quan trọng trong điều trị. Phân loại thuốc điều trị hen thành hai nhóm chính, nhóm cắt cơn và nhóm chống viêm. Việc hiểu rõ phân loại này giúp bệnh nhân dễ dàng lựa chọn thuốc phù hợp theo nhu cầu điều trị. Sự tuân thủ điều trị của bệnh nhân tăng lên khi thuốc dễ sử dụng và ít phải dùng nhiều lần trong ngày. Điều này giúp bệnh nhân duy trì điều trị hiệu quả hơn và nâng cao sức khỏe. Phân loại kháng sinh thường được chia thành nhiều nhóm như penicillin, cephalosporin và aminoside. Mỗi nhóm có tác dụng và chỉ định riêng trong điều trị nhiễm khuẩn, tạo ra sự đa dạng trong lựa chọn điều trị. Nguyên tắc sử dụng kháng sinh bao gồm việc chỉ sử dụng khi có nhiễm khuẩn thực sự và xác định đúng loại vi khuẩn gây bệnh. Điều này giúp tránh việc lạm dụng kháng sinh cho nhiễm virus. Sử dụng kháng sinh đúng liều và thời gian rất quan trọng để đạt được hiệu quả điều trị cao nhất. Việc ngừng thuốc sớm có thể dẫn đến tình trạng kháng thuốc và giảm hiệu quả điều trị trong tương lai. Sự nhấn mạnh về vai trò của các công ty trong việc nâng cao phúc lợi xã hội cho thấy sự kết hợp giữa doanh nghiệp và cộng đồng là rất quan trọng. Điều này góp phần tạo dựng môi trường sống tốt hơn. Nội dung chính của video liên quan đến việc cảnh báo về tội phạm và các biện pháp hỗ trợ cho những người bị ảnh hưởng. Điều này giúp nâng cao ý thức cộng đồng và bảo vệ mọi người. Video nhấn mạnh sự cần thiết phải hiểu biết về các tín hiệu cảnh báo trong xã hội. Việc nhận diện các tín hiệu này có thể giúp bảo vệ cộng đồng và giảm thiểu rủi ro. Penicillin chủ yếu tác dụng lên vi khuẩn Gram dương, chẳng hạn như penicillin G và amoxicillin. Chúng có vai trò quan trọng trong điều trị nhiều loại nhiễm trùng, nhất là nhiễm khuẩn hô hấp. Cephalosporin có nhiều thế hệ, mỗi thế hệ có phổ tác dụng khác nhau. Cephalikin và cephalosin là ví dụ tiêu biểu cho hai thế hệ đầu tiên, mang lại nhiều lựa chọn cho bác sĩ. Cách phân biệt các thế hệ kháng sinh rất quan trọng trong điều trị.
Người dùng có thể tham khảo thông tin từ các nguồn trực tuyến để tìm hiểu thêm về từng loại kháng sinh. Kháng sinh cephalofino là một loại kháng sinh quan trọng trong điều trị nhiễm khuẩn nặng và cần được sử dụng cẩn thận. Điều này đặc biệt đúng với bệnh nhân đã dị ứng với penicillin. Nhóm kháng sinh macrolide có tác dụng ức chế tổng hợp protein của vi khuẩn và thường được sử dụng cho trẻ em do tính an toàn cao. Đây là sự lựa chọn phổ biến trong điều trị nhiễm khuẩn. Cần lưu ý rằng những kháng sinh như erythromycin có thời gian bán thải dài, cho phép sử dụng với liều lượng ít hơn. Điều này giúp giảm tần suất uống thuốc cho bệnh nhân và nâng cao sự tuân thủ. Spiramine nổi bật trong việc điều trị các nhiễm khuẩn gram dương, trong khi metronidazole lại có ưu thế với vi khuẩn gram âm và kỵ khí. Sự kết hợp này mang lại hiệu quả điều trị toàn diện hơn cho bệnh nhân. Kháng sinh nhóm quinone, mặc dù có hiệu quả cao, cũng có thể gây ra nhiều tác dụng phụ nghiêm trọng. Chính vì vậy, việc thận trọng khi kê đơn cho bệnh nhân là điều cần thiết. Kháng sinh quinone có nhiều dạng bào chế, cả đường uống và tiêm, với hiệu suất hấp thu cao. Điều này tạo điều kiện thuận lợi cho việc điều trị tùy theo tình trạng cụ thể của bệnh nhân. Cotadimo, biệt dược nổi tiếng của sự kết hợp này, có nhiều hàm lượng khác nhau, giúp điều trị hiệu quả các loại nhiễm khuẩn. Nó được sử dụng trong các tình huống cụ thể như nhiễm khuẩn hô hấp. Cơ chế tác dụng của cotadimol là tấn công vào hai giai đoạn khác nhau trong quá trình tổng hợp axit folic của vi khuẩn, làm tăng hiệu quả diệt khuẩn. Điều này rất quan trọng trong điều trị nhiễm khuẩn đa kháng thuốc. Liều dùng của cotadimol được khuyến nghị là một viên 480mg 4 lần mỗi ngày, hoặc một viên 960mg 2 lần mỗi ngày, tùy thuộc vào tình trạng bệnh nhân. Việc tuân thủ đúng liều lượng là yếu tố quyết định hiệu quả điều trị. Kỹ năng xác định nhiễm khuẩn rất cần thiết trước khi sử dụng kháng sinh, vì không phải lúc nào cũng cần dùng thuốc này. Việc chẩn đoán chính xác giúp hạn chế việc lạm dụng kháng sinh không cần thiết. Sự khác biệt giữa nhiễm virus và nhiễm khuẩn rất quan trọng để quyết định phương pháp điều trị. Nhiễm virus thường có triệu chứng như đau cơ, trong khi nhiễm khuẩn có thể có triệu chứng khác. Việc lạm dụng kháng sinh có thể dẫn đến tình trạng kháng thuốc, khiến cho vi khuẩn ngày càng khó điều trị hơn. Điều này ảnh hưởng trực tiếp đến hiệu quả của các loại kháng sinh trong tương lai. Sốt có thể dẫn đến co giật và ảnh hưởng đến não bộ nếu nhiệt độ cơ thể quá cao. Do đó, việc hạ sốt là cần thiết để bảo vệ các chức năng cơ thể và ngăn chặn các biến chứng nghiêm trọng. Điều trị sốt cần đi đôi với việc điều trị nguyên nhân gây sốt, như sử dụng kháng sinh khi có vi khuẩn. Sốt là phản ứng tự nhiên của cơ thể để ngăn chặn sự phát triển của vi khuẩn. Việc sử dụng kháng sinh cần phải hợp lý để tránh tình trạng kháng thuốc phát triển. Sự kháng thuốc từ vi khuẩn đang là một vấn đề lớn trong điều trị hiện nay, cần được chú ý đến. Men enzyme là loại men chứa các enzyme hỗ trợ quá trình tiêu hóa, nên sử dụng sau ăn. Việc sử dụng đúng cách sẽ giúp tối ưu hóa khả năng tiêu hóa thực phẩm, mang lại hiệu quả cao. Men vi sinh chứa vi khuẩn có lợi cho đường ruột, và cần uống trước ăn để phát huy tác dụng tốt nhất. Điều này giúp cải thiện tiêu hóa và hấp thụ dinh dưỡng, mang lại sức khỏe tốt hơn. Việc bổ sung men vi sinh và enzyme cần phải có sự cân bằng, tránh lạm dụng để không làm cơ thể phụ thuộc vào các chất ngoại sinh. Điều này rất quan trọng cho sức khỏe đường ruột lâu dài và ổn định. Sự hấp thu của kháng sinh có thể bị cản trở bởi thức ăn, do đó cần phân biệt rõ ràng thời điểm uống thuốc. Uống trước ăn hay sau ăn có ý nghĩa quan trọng trong việc đạt được hiệu quả điều trị. Một số loại kháng sinh như amoxicillin hấp thu tốt hơn khi uống sau bữa ăn. Điều này cần thiết để đạt được hiệu quả điều trị tốt nhất, đảm bảo sức khỏe cho bệnh nhân. Việc tiêm kháng sinh cũng cần thận trọng, đặc biệt là với những người có nguy cơ phản vệ cao. Cần kiểm tra dị ứng trước khi tiêm để tránh rủi ro không mong muốn cho bệnh nhân. Sự khác biệt giữa men vi sinh và men tiêu hóa có thể ảnh hưởng đáng kể đến sức khỏe. Việc hiểu rõ cách sử dụng sẽ giúp tối ưu hóa lợi ích cho cơ thể, hỗ trợ tiêu hóa tốt hơn. Men tiêu hóa chứa enzyme giúp hỗ trợ tiêu hóa thức ăn. Men này nên uống sau bữa ăn để giúp quá trình tiêu hóa diễn ra thuận lợi hơn và hiệu quả hơn. Men vi sinh chứa vi khuẩn có lợi, sống và hoạt động trong ruột. Chúng cần được uống với nước ấm trước bữa ăn để phát huy tác dụng tốt nhất, tăng cường sức khỏe tiêu hóa cho cơ thể.